Hello các bạn nha. Hiện tại mình đang đứng ở phố đi bộ Nguyễn Huệ nha các bạn. Trước mặt mình là Tòa án Nhân dân thành phố. Hôm nay là ngày 13 tháng 6 năm 2026. Trời rất là mát nha các bạn. Phố đi bộ Nguyễn Huệ diễn ra gala sự kiện Tổ quốc Bình Yên nha các bạn nha. Đó các bạn thấy không? Kỷ niệm 80 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam. Có rất nhiều các chiến sĩ an ninh và cơ động đứng bảo vệ chủ sự kiện nha các bạn. 80 năm an ninh nhân dân Việt Nam nha các bạn. Đây là sơ đồ của chủ sự kiện nha các bạn. Nhìn vô cổng sự kiện là thấy các anh công an đứng chào theo điều lệnh mọi người đi vào tham dự nha các bạn. Rất là nghiêm trang nha các bạn nha. Quá đẹp luôn các bạn. Đây là số 80 năm nha các bạn nha. 80 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam nha các bạn. Đây là gian phòng đầu tiên mà mình bước vô trong chuỗi sự kiện Gala Tổ quốc Bình Yên nha các bạn. Gian phòng này là gian phòng ghi dấu ấn bảo vệ an ninh nhân dân Việt Nam nha các bạn. Đó các bạn thấy không? Qua từng năm tháng của đất nước từ năm 1946 theo các năm được ghi trên biểu đồ thì theo mình thấy là đến năm 2018 nha các bạn. Dấu ấn hình thành và phát triển lực lượng bảo vệ an ninh nhân dân Việt Nam. Đây là các tấm hình theo từng năm ghi công các chiến sĩ bảo vệ an ninh nhân dân Việt Nam theo năm tháng nha. Còn đây là những tấm hình mà các cấp lãnh đạo đảng và nhà nước dành sự quan tâm đối với lực lượng an ninh nhân dân nha các bạn. Hôm nay là ngày nghỉ cuối tuần các bạn, cho nên rất là đông người đến xem và tham dự gala Tổ quốc Bình Yên. Còn đây là bản điện tử ghi danh các lãnh đạo Bộ Công an qua từng thời kỳ của đất nước các bạn. Các bạn thấy không? Rất là nhiều các cấp lãnh đạo Bộ Công an qua thời kỳ của đất nước nha các bạn. Gian phòng trưng bày kỷ vật của lực lượng an ninh nhân dân miền Nam trong thời kỳ kháng chiến năm 1945 đến năm 1975 các bạn. Để mình quay các kỷ vật cho các bạn xem nha. Trong các kỷ vật còn rất là nguyên vẹn nha các bạn, nhưng mà theo năm tháng thì cũng phai mờ dần các bạn. Đây là những tấm hình mà đấu tranh chống gián điệp biệt kích. Các bạn thấy không? Phòng rất rộng nhưng mà cũng rất đông người đến xem các bạn. Đây là các kỷ vật còn sót lại nè các bạn. Mắt kiến, phấn, rồi áo miền Nam. Đây là các kỷ vật của lực lượng an ninh miền Nam Việt Nam nha các bạn nha, trong miền Nam mình nha. Còn năm 1945 đến năm 1975. Gian phòng rất là rộng nha các bạn, cũng rất đông người đến xem nha các bạn nha. 07 ôm như hầu. Để mình vô mình quay cho các bạn xem ra bên trong có gì nha các bạn. Đây, bên trong là một trò chơi mini game các bạn. Một trò chơi mini game để trúng quà các bạn. Rất là đông người tham gia luôn nha các bạn nha. Vụ án tại số 7 ôn Như Hầu năm 1946. Cái năm 1946 này là bằng tuổi ba mình lúc đó mới sinh ra luôn các bạn. Trên này chắc cũng không biết cái vụ án này đâu các bạn. Chỉ có những người lớn tuổi hơn hoặc là bảo tàng lịch sử còn để lại mình còn biết, chứ năm đó là mình bó tay luôn các bạn ơi. Còn đây là những kỷ vật nè các bạn. Những tấm hình của lực lượng an ninh nhân dân miền Nam Việt Nam nha các bạn. Trong miền Nam là các bạn nhìn thấy biết liền à. Người miền Tây thì mặc áo bà ba, khăn quấn cổ. Đây là vụ án này các bạn.
Còn đây là những bức thư gửi ra Bắc này các bạn, trong thời kỳ kháng chiến các bạn. Có mô hình ngôi nhà lá các bạn, để mình vô mình quay xem cho các bạn coi nha. Cũng rất đông các bạn trẻ đến tham gia để tìm hiểu lịch sử của đất nước nha các bạn. Để mình quay các bạn coi từng người một nha. Nguyễn Văn B, đây là lực lượng an ninh của tỉnh Tây Ninh nha. Giờ mình đến gian phòng tiếp theo các bạn, gian phòng trưng bày kỷ vật của ban chuyên án năm 1945 đến năm 1975 nha các bạn. Để mình quay vòng vòng cho các bạn xem nha. Nói chung là cũng rất đông người các bạn, cho nên là chen chúc nha các bạn. Mình cũng quay vòng vòng cho các bạn coi thôi, chứ không có quay chi tiết nha các bạn thông cảm nha. Đây là gian phòng trưng bày kỷ vật của bên ban chuyên án nha các bạn. Đây là kỷ vật của bên ban chuyên án này các bạn. Bức thư, logo, hộ chiếu, tất cả những cái này là của bên ban chuyên án nha các bạn nha. Các bạn thấy không, những kỷ vật còn sót lại, hiện trạng cũng rất là còn nguyên vẹn nha các bạn, chỉ có file mờ theo năm tháng thôi các bạn. Đó, chưa kể những bạn trẻ vô chơi game nhận quà nữa các bạn. Nhận quà là một cái ly, móc khóa, cái túi, tất cả đều in hình logo của Bộ Công an các bạn, rất là đẹp nha các bạn nha. Đó các bạn thấy không, phòng mô hình nhỏ thôi nhưng mà rất là đông người vô chơi mini game nha các bạn. Những hình ảnh xây dựng và bảo vệ Tổ quốc từ năm 1975 đến năm 1986 nha các bạn. Còn đây là những kỷ vật để lại nè các bạn. Đài phát thanh Sony, điện thoại, chiếc xe, mô hình trò chơi. Thì những thứ này là dùng để bên ban chuyên án làm công cụ các bạn. Còn phòng này là phòng ghi danh những anh hùng liệt sĩ nha các bạn. Phòng trưng bày những di ảnh của những anh hùng liệt sĩ qua các thời kỳ năm tháng của đất nước nha các bạn. Mình bước vô căn phòng này cảm thấy rất là tự hào nha các bạn nha. Tại vì phòng này trưng bày các di ảnh của các anh hùng liệt sĩ các bạn. Mỗi một người, mỗi một độ tuổi khác nhau, mỗi một nhiệm vụ và mỗi một cống hiến cho Tổ quốc khác nhau nha các bạn. Nên mình cảm thấy rất là xúc động và tự hào nha các bạn. Đây là di ảnh của Nguyễn Thị Lợi. Bên cạnh còn có cái logo mã QR, khi mà mình quét ra thì mình sẽ có những cái dòng tiểu sử về nhân vật nha các bạn. Chị Võ Thị Sáu nè các bạn, rất là tuổi đời, rất là còn trẻ các bạn nha. Trần Văn Hoàng, Nguyễn Văn Đẹp, các bạn thấy không, tuổi đời của các anh hùng liệt sĩ rất là còn trẻ, và mỗi người đều cống hiến vì nước quên thân. Mỗi một người mỗi một nhiệm vụ khác nhau nha các bạn. Họ cống hiến cho nên mình mới có được ngày hôm nay các bạn, cho nên mình phải trân trọng và ghi công những anh hùng liệt sĩ cho Tổ quốc nha các bạn nha. Rất là nhiều các bạn. Còn đây là tập thể luôn nè các bạn, 12 chiến sĩ an ninh vũ trang T4 rồi các bạn. Các bạn thấy không, cả tập thể đều rất là nguy hiểm khi mà nhận nhiệm vụ nha các bạn, chứ không phải là riêng một cá nhân luôn nha các bạn nha. Bởi vì khi đi lính tất cả đều là anh em nha các bạn, không còn là người thân xa lạ nha các bạn nha. Tất cả đều là anh em nha các bạn, phải biết tương trợ lẫn nhau nha các bạn nha. Cho nên là
mới có những anh hùng liệt sĩ để cống hiến cho tổ quốc nha các bạn. Liệt sĩ Lê Bình, liệt sĩ Lê Văn Cố, rất là nhiều các bạn. Liệt sĩ Bửu Đóa, liệt sĩ Lê Văn Cảng, rất là nhiều luôn các bạn. Tuổi đời họ còn rất là trẻ các bạn. Phan Văn Viêm, Lê Văn Bì, mỗi một người đều có một cái mã QR, khi mà mình quét ra thì sẽ đọc được cái tiểu sử của người đó nha các bạn. Y Thuyền, Ca So, cái này là Tây Nguyên các bạn. Rất là đông các bạn trẻ nha các bạn nha. Đó các bạn thấy không? Rất là đông luôn. Không còn chỗ chen luôn nha các bạn. Đây các anh công an bảo vệ gala Tổ quốc Bình Điền nữa các bạn. Gian phòng đánh dấu lịch sử đầu tiên tham gia hoạt động. Đó các bạn thấy không? Đây là gian phòng mà tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc nha các bạn. Để mình quay với các bạn coi nha. Đây rồi. Đây là những chiếc xe mô hình đó các bạn. Những chiếc xe mô hình của phái đoàn gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc nè các bạn. Đó, xe y như thật nha các bạn nha. Tuy là mô hình nhưng mà làm y như thật luôn nha các bạn. Để cho mọi người chiêm ngưỡng nha các bạn. Chị cán bộ đang ngồi giải thích và giới thiệu những mẫu xe cho các bạn trẻ và mọi người xung quanh đều biết nha các bạn. Đó các bạn thấy không? Xe y như thật nha các bạn nha. Có điều là chỉ là mô hình nha các bạn. Rất là đông luôn các bạn. Tại hôm nay thứ Bảy mà các bạn, cho nên mọi người tham gia rất là đông. Còn đây là chân dung đặc biệt của người đầu tiên tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc các bạn. Còn đây là bộ trang phục gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc nha các bạn. Mũ nồi xanh, trang phục gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Nhìn rất là đẹp nha các bạn. Nhìn bộ trang phục của Việt Nam gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc rất là đẹp nha các bạn nha. Quá đông luôn các bạn ơi. Rất là đông luôn. Rất đông các bạn. Còn đây là bức tường an ninh mạng. Mình qua bên gian phòng này nha các bạn. Các bạn chờ mình chút nha, tại vì ở ngoài trời đang mưa các bạn, cho nên chút xíu nữa mình qua mình quay bên gian phòng bức tường an ninh mạng cho các bạn xem nha. Đây mọi người đang che dù đi qua đi lại các bạn. Gian phòng an ninh mạng, thiết bị kỹ thuật số. Đây để mình vô mình quay cho các bạn xem nha. Đông quá, đông quá các bạn ơi. Không còn chỗ trống luôn các bạn. Đây để mình quay các thiết bị cho các bạn coi nha. Trung tâm an ninh mạng quốc gia. Đây là gian phòng trưng bày các thiết bị an ninh mạng nha các bạn. Đây là mini game. Game mini game trúng quà nha các bạn nha. Đó, các bạn trẻ rất là háo hức tham gia chơi mini game trúng quà nha các bạn. Trúng quà là một cái túi
một bình nước. Đây bạn trẻ phóng phi tiêu các bạn, phóng phi tiêu trúng quà. Rất là nhiều em nhỏ khối nghỉ hè cũng được ba mẹ anh chị dắt theo để tham gia cùng sự kiện nha các bạn. Đây để mình quay cho bạn xem nha. Đây là cái súng hình như đó là súng bắn UAV các bạn. Còn đây là mẫu UAV nè các bạn. Rất là đẹp nha các bạn nha. Cái này là toàn bộ do Việt Nam mình chế tạo nha các bạn. UAV, tín hiệu UAV gây nhiễu. Các bạn thấy không, thiết bị gây nhiễu tín hiệu UAV các bạn. Cũng như là súng bắn hạ UAV các bạn. Còn đây là thiết bị camera nè các bạn, camera đủ loại luôn nha các bạn nha. Đây là những chiếc camera của bên trung tâm an ninh mạng nha các bạn. Đây để mình đi quay cho các bạn xem nha. Công nghiệp an ninh, đồng hồ theo dõi sức khỏe. Cái đồng hồ này là cái đồng hồ theo dõi người nghiện các bạn, theo dõi người nghiện. Nó định vị thời gian và cử chỉ hành động của người nghiện gây ra các bạn. Thì đeo cái đồng hồ này vô là sẽ biết người đó đang ở đâu làm gì luôn các bạn. Đó là một thiết bị thông minh nha các bạn nha. Công nghiệp an ninh. Rất là đông các bạn trẻ xếp hàng nha các bạn, xếp hàng để chơi mini game trúng quà nha các bạn. Còn đây là một chụp hình 360 độ rồi các bạn, chụp hình quay phim 360 độ. Rất là nhiều bạn trẻ lên chụp hình quay phim chiêu chiêu vài tấm ảnh nha các bạn. Làm nũng làm nạo rất là dễ thương các bạn, rất là vui luôn nha các bạn nha. Mỗi người chụp một kiểu một tấm rồi đi xuống nhường cho người khác. Đó các bạn thấy không, chơi game trúng quà, trúng cái túi có hình logo của Bộ Công an nha các bạn. Những món quà nhỏ xinh xinh rất là đẹp các bạn nha. Biến nhận thức thành hành động thực tế. Trong bối cảnh hiện nay, công tác tuyên truyền, giáo dục truyền thống chính là vũ khí sắc bén trên mặt trận phòng vệ. Đặc biệt là thế hệ trẻ. Các bạn trẻ chơi game này là game mini game mã móc các bạn. Mã móc giống như gửi thư truyền tín hiệu các bạn. Mình có chơi này rồi mà khó lắm các bạn, không phải khó nhưng mà nó gõ theo nhịp các bạn, gõ theo nhịp mình không biết nó chật nhịp các bạn. Đây là dàn máy gõ mã nè các bạn, giống như mình đi lính các bạn, mình gõ mã truyền tín hiệu các bạn. Điện thoại bàn quay số với cái máy gõ chữ. Mấy cái này là lâu lắm rồi nha các bạn nha, lâu lắm rồi giờ mình mới thấy lại nha các bạn. Mấy cái kỷ vật này hình như là của bên bảo tàng Bình Dương các bạn, là ban an ninh T4 các bạn.
rất là đông luôn các bạn ơi, rất là đông luôn nha. Đó các bạn thấy không, các bạn trẻ xếp hàng dài luôn trên mini game, ai cũng muốn nhận được món quà của bên phía bộ công an các bạn, những món quà nhỏ xinh xắn. Đây một bạn trẻ chơi game nhận quà nè các bạn, game gì đây. Đó, nhận quà, nhận một túi quà nha các bạn nha, nhận một túi quà luôn, một túi lớn luôn nha các bạn. Đó, rất là vui luôn các bạn. Ai cũng có thể chơi được nha các bạn nha, các em nhỏ thiếu nhi cũng chơi được nha. Lực lượng quản lý xuất nhập cảnh, đây là phòng bên quản lý xuất nhập cảnh nha các bạn. Chút nữa mình vô mình quay các bạn xem nha, bên trong đó rất là đông các bạn, rất là đông luôn. Đây màn hình lớn chiếu các cán bộ lãnh đạo bộ công an các bạn. Trời cũng tạnh tạnh mưa nha các bạn nha, tạnh tạnh mưa, chút mình chạy qua bên đó cho mình quay cho các bạn xem nha. Quang cảnh mình quay cũng rất là đẹp nha các bạn. Phía sau là Binetco, bên hông là chung cư kinh doanh các bạn. Chung cư đó là nhà nào cũng kinh doanh buôn bán tấp nập các bạn, không có bỏ sót căn nào ngay chung cư luôn nha các bạn nha. Đây trời mưa tạnh nha các bạn, mình quay cho các bạn xem nha, rất là đông luôn nha các bạn nha. Chưa kể những người ở ngoài phố đi bộ hóng mát rồi đi vòng vòng nha các bạn. Hôm nay là có chương trình ca nhạc luôn nha mấy bạn, rất đông luôn nha các bạn nha. Phòng quản lý xuất nhập cảnh cũng là một phòng quan trọng lắm nha các bạn nha, để triệt phá các vụ án lớn nha các bạn. Những tội phạm xuất nhập cảnh cũng rất là nguy hiểm nha các bạn nha. Còn đây là gian phòng để mình qua mình quay cho các bạn xem nha, gian phòng gì đây. Gian phòng này tập trung, mình thấy tập trung cũng rất là nhiều nha các bạn nha, rất là đông luôn các bạn, phòng nào cũng đông người các bạn. Mỗi một phòng là một viễn cảnh khác nhau các bạn. Gian phòng cục an ninh điều tra, đây rồi, đây là gian phòng mà bên điều tra ban chuyên án các bạn. Đó, các bạn trẻ đang check in để nhận một cái túi rất là xinh xắn nha các bạn nha. Đó, ai cũng có thể check in để nhận quà nha các bạn, rất là nhiều quà nha các bạn nha. Đó các bạn thấy không, rất là nhiều người xếp hàng check in nha các bạn. Vui các bạn, thứ bảy mà cuối tuần mà các bạn, ở nhà cũng buồn, cho nên là có những sự kiện nào thì người dân Sài Gòn đều đi tham gia các bạn. Thì những sự kiện ở đây thường là tổ chức thứ bảy và chủ nhật các bạn, 2 ngày nghỉ cuối tuần, cho nên là rất là đông người tham gia các bạn.
Hôm nay là ngày 13 tháng 6 thì cũng là ngày bế mạc các bạn. Cho nên sắp tới cũng sẽ có rất nhiều các cán bộ lãnh đạo cao cấp xuống tham dự các bạn. Cho nên một chút xíu mình quay cho các bạn xem nha. Cái cổng ra vào làm cũng rất là đẹp nha các bạn. Hình ngôi sao 5 cánh rất là đẹp, tuyệt vời các bạn nha. Đây, để mình quay gian phòng cho các bạn xem nha. Rất đông các cán bộ, chiến sĩ công an, an ninh, bảo vệ chủ sự kiện các bạn. Phòng trưng bày vũ khí. Đây là bộ đồ ra phá bom mìn. Kia là súng bắn tỉa các bạn. Đó, những khẩu súng nhìn rất là quy lực nha các bạn nha. Bộ đồ ra phá bom mìn, mình nhìn thấy cũng rất là nặng nha các bạn nha, chứ không nhẹ đâu. Gian phòng đặc biệt nhất trưng bày hiện vật ban an ninh T4. Đây, để mình vô mình quay các hiện vật cho các bạn xem nha, coi các hiện vật có gì nha. Sơ đồ triển lãm Trần Hải Phụng, tư lệnh phân khu 6. Đây rồi, các kỷ vật đây rồi, mình sẽ quay cho các bạn xem nha. Xe máy, một chiếc Honda 67 các bạn. Chiếc này hồi xưa dùng để làm săn bắt cướp này các bạn. Một chiếc Honda đồ cổ nha các bạn nha, thời này là đồ cổ luôn nha, 67. Hồi xưa rất là mắc nha các bạn nha. Trưng bày hiện vật của lực lượng an ninh T4. 3 chiếc luôn các bạn. Mình thấy chiếc 3 Pomilet cũng còn nguyên các bạn nha. Có điều là những chiếc xe này phai mờ theo năm tháng các bạn, nhưng mà nhìn hình dạng là những chiếc xe này còn nguyên các bạn nha, còn nguyên vẹn luôn nha, chỉ có điều là cũ nha các bạn. Rất đông người luôn các bạn ơi, rất đông người luôn, cho nên mình quay cũng hơi chật vật chút xíu. Đài radio, cái ly, cái muỗng, la bàn. Đây là mặt nạ phòng độc. Cái nón của giống như phòng cháy chữa cháy hồi xưa các bạn. Bộ đàm. Mình nhớ không làm cái máy làm căn cước giả được trưng bày ở bảo tàng Bình Dương các bạn. Đây là cây kiếm thanh gươm quyết thắng, của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Đây là thanh gươm quyết thắng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam các bạn. Rất là còn nguyên vẹn, rất là đẹp nha các bạn nha. Loa phường, máy đánh chữ, áo sơ mi, ba lô, bóp đầm, nón tai bèo, dép cao su, máy chụp hình, bi đông nước, máy đánh chữ. Những cái kỷ vật này theo mình thấy thì đây là những kỷ vật dùng để làm chuyên án của
bên an ninh T4 nha các bạn. Có những kỷ vật mình nhìn cũng thấy là đồ cổ luôn nha các bạn nha, rất là đẹp luôn nha các bạn. Đây là đây là người đẹp gì đây, hình như đây là Á hậu Phương Anh Đào hay sao các bạn. Đúng rồi, nhìn Á hậu là biết đẹp này các bạn. Còn đây là mọi người đang chuẩn bị làm lễ để đón những vị khách cán bộ lãnh đạo cấp cao của Bộ Công an nha các bạn nha. Đây rất đông luôn nha các bạn nha. Trung tướng, thiếu tướng, gặp người quen nha các bạn, gặp người quen các bạn ơi. Thiếu tướng Đinh Văn Nơi các bạn, thiếu tướng Đinh Văn Nơi, đúng rồi, thiếu tướng Đinh Văn Nơi nha các bạn nha. Mừng quá người ta, hôm nay mới gặp được thiếu tướng Đinh Văn Nơi ở ngoài đời các bạn. Rất là đông luôn nha các bạn nha, rất là đông các khách mời luôn nha các bạn. Tại hôm nay là lễ bế mạc các bạn, rất là đông các bạn. Đến đây là cũng gần kết thúc rồi. Kênh Phúc 6868 chúc mọi người bình an và sức khỏe dồi dào nha các bạn. Mong các bạn cho một like, một chia sẻ nha.